Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Tạm gác lại những câu chuyện kinh dị rùng rợn, hôm nay em gái Mọt sẽ đưa các bạn đến với một tựa game đầy sự lôi cuốn mang tên Route 96. Điểm khiến cho các bạn khó có thể rời mắt khỏi tựa game này đó chính là cách kể chuyện đa chiều dưới góc nhìn của từng nhân vật. Mỗi một lần trải nghiệm, một mảnh ghép lại được hé lộ và cuối cùng là bức tranh hiện thực về một đất nước đã chịu quá nhiều tổn thương. Chúng ta hãy cùng bắt đầu câu chuyện thôi nào. Thông báo, Mọt Game sẽ thay đổi giờ lên sóng video vào 19h30 thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần. Update ngay lịch mới của Mọt để không bỏ lỡ bất cứ video nào nha. Route 96 là một câu chuyện chung của cả một đất nước nhưng được kể theo một cách cực kỳ đặc biệt qua nhiều góc nhìn khác nhau của nhiều người khác nhau. Điểm thu hút nhất và được đánh giá cao nhất của Route 96 là cách kể chuyện và phân bố nội dung cốt truyện. Thay vì câu chuyện được dẫn dắt bởi một nhân vật chính và kể về hành trình đặc biệt của một nhân vật, thì Route 96 kể rất nhiều câu chuyện để rồi ghép lại thành một bức tranh chung. Cũng chính vì thế, việc kể lại cốt truyện của game cũng là một thử thách khi mà bản thân nó được thiết kế để chơi nhiều lần và biến tấu thành nhiều hành trình khác nhau. Video hôm nay của Mọt tôi sẽ tổng hợp một lượt chơi của game để bạn có thể hiểu được nội dung cơ bản nhất. Còn trải nghiệm khi trực tiếp chơi sẽ khác vì như nhà sản xuất cam kết, mỗi lần đi là một hành trình hoàn toàn khác biệt. Cốt truyện Route 96 kể về nhiều cuộc phiêu lưu của hàng loạt nhân vật trẻ vô danh, tạm gọi là teen trong cốt truyện, trên hành trình bỏ nhà trốn đi khỏi đất nước. Trên đường đi, họ đã gặp nhiều nhân vật có liên quan đến biến cố của đất nước và cách họ trò chuyện với từng nhân vật sẽ quyết định số phận cũng như sự thay đổi của nhân vật đó. Hành trình này kéo dài từ ngày 11 tháng 6 năm 1996 đến ngày 9 tháng 9 năm 1996, tức là ngày bầu cử và cũng là ngày cuối cùng của cốt truyện. Bối cảnh ban đầu của Route 96. Câu chuyện của Route 96 diễn ra tại Petria, một quốc gia giả tưởng. Tại đây, một vị tổng thống độc tài là Tyrak đã được bầu lên nhiều năm trước. Sự cai trị hà khắc của ông ta đã khiến một bộ phận dân chúng bất mãn. Một nhóm nổi loạn đã được ra đời với tên gọi Black Brigade nhằm mục đích lật đổ tổng thống. Vào năm 1986, 10 năm trước khi cốt truyện chính bắt đầu, đã có một vụ tấn công khủng bố nhằm vào tổng thống. Khi đến thăm cửa khẩu phía Bắc của đất nước, nơi ông ta dựng lên bức tường lớn chạy dọc biên giới nhằm giới hạn và bảo vệ quốc gia, thì một quả bom phát nổ ở sườn núi cạnh đó. Đất đá đổ xuống làm chết vài trăm dân thường bên dưới, nhưng tổng thống may mắn thoát chết và buộc tội Black Brigade là thủ phạm, rồi tuyên bố đưa tổ chức này vào danh sách khủng bố. Đến năm 1996, khi kỳ bầu cử kế tiếp đang đến gần và Tyrak như mọi khi nhận được số phiếu ủng hộ cao ngất, đối thủ của ông ta là nữ chính trị gia Flores với cam kết sửa lại những gì Tyrak làm thì bị bỏ xa và thường xuyên bị các kênh thân tổng thống gièm pha nói xấu. Rất nhiều thanh niên trẻ vừa rời trường học đã cảm thấy bất mãn với tình hình đất nước, không muốn thấy Tyrak được thêm một nhiệm kỳ nữa nên tìm cách chạy lên phía Bắc, vượt biên qua cửa khẩu để ra nước ngoài. Ngược lại, gia đình của các người trẻ tuổi này lại không biết con mình đã đi đâu nên đăng thông tin tìm kiếm. Các thông tin tìm người này vô tình trở thành danh sách tham khảo cho cảnh sát so sánh và bắt giữ những đứa trẻ bỏ trốn. Tin số 1. Nữ. Cuộc hành trình bắt đầu. Tin đầu tiên mở đầu câu chuyện khởi hành từ ngày 11 tháng 6 năm 1996. Cô gái trẻ này lang thang trên con đường quốc lộ xuyên sa mạc và bắt gặp một chiếc xe đầu kéo đổ bên đường. Gần đó là một gã đàn ông đứng tuổi, vạm vỡ, lang thang trong tình trạng say bét nhè, luôn mồm gọi hai cái tên Papa Bear và Mama Bear.
Ông ta là John, một tài xế lái xe đầu kéo đường dài. John dẫn Tin đi theo đường mòn lên đồi, nơi ông ta chọn làm nơi dựng trại tạm để nghỉ ngơi mỗi khi mệt mỏi. Ông ta rủ Tin chơi bóng đá và sau buổi vận động thì John tỉnh rượu. Trước khi chia tay, John cho Tin vài lời khuyên khi biết cô có ý định hướng lên Route 96, quốc lộ số 96, là con đường duy nhất dẫn ra cửa khẩu biên giới phía Bắc. Từ giả John, Tin đến trạm xe buýt gần đó để tiếp tục hành trình. Trên xe, cô gặp một cặp khá kỳ lạ là một nữ cảnh sát đang dẫn một cậu teen trẻ khác bị còng đi về trụ sở. Xe của bà ta bị hỏng nên đành bỏ lại và dùng xe buýt. Nữ cảnh sát tên Fanny tỏ vẻ ủng hộ chính quyền và khá cương quyết với cậu bé vừa bị bắt. Cậu trai trẻ nói nhỏ nhờ teen giải cứu vì cậu ta bị phát hiện muốn vượt biên, điều bị Tyrak cấm ngặt. Nếu bị bắt, cậu sẽ bị đưa vào The Iron Pigs, những trại lao động khổ sai do Tyrak lập nên dành cho những kẻ dám vượt biên vì bất mãn với chế độ của ông ta. Fanny nhanh chóng phủ nhận và nói rằng đó là tin giả, không có trại lao động nào ở đây hết. Tuy nhiên, những người đi trên xe cho rằng Tyrak đang cố che giấu hành động tàn bạo của mình. Có rất nhiều người trẻ đã mất tích, một số có lẽ đã vượt biên thành công, nhưng số khác bị bắt lại cũng không rõ là đã biến đi đâu. Cuộc tranh cãi nóng lên, người dân đòi Fanny phải trả người ngay lập tức. Nữ cảnh sát vẫn kiên định với nghề của mình nên rút súng bắn cảnh cáo mọi người rồi dẫn cậu trai trẻ xuống xe để tránh rắc rối thêm. Bà ta liên lạc lại với sở cảnh sát và nhờ đưa xe đến đón. Tin xuống xe ở một khu cắm trại ngoài trời. Khi bước vào định tìm chỗ ngủ qua đêm thì cô chứng kiến một cô gái đang tranh cãi với ông chủ bãi cắm trại. Everything's fine. It's not fine. She broke into my office and stole from me. Who the hell are you, kid? Some kind of teen Người đàn ông liên tục superhero? cáo buộc cô gái đã đột nhập vào văn phòng của mình và lấy trộm tiền. Trong khi cô gái bác bỏ việc đó, Tin xen vào bênh vực cô gái khiến gã chủ đất bỏ đi. Cô gái giới thiệu mình tên là Zoe và bảo rằng cô đang cố xử lý rắc rối một mình. Tin không cần phải nhọc công giúp. Tuy nhiên, khi Tin đang ngủ trên một tấm cạc tông trải vội dưới đất thì Zoe đến đánh thức cô. Zoe dẫn cô lên đồi, ngồi bên đống lửa trại. Họ tâm sự về mục đích vượt biên của cả hai. Họ cùng nhau chơi nhạc bằng cái kèn của Zoe và cười nói vui vẻ. Nhưng ông chủ trại nhanh chóng gọi lên từ phía dưới. Ông ta bảo hai đứa đang làm phiền mọi người khi làm ầm lên giữa lúc 3 giờ sáng và tuyên bố đuổi hai người ra khỏi khu trại của mình. Zoe từ chối đề nghị cùng đi của Tin vì cô cho rằng con đường đến tự do của mình cần phải thực hiện một mình. Tin ra đường vẫy xe đi nhờ và cô được hai tên cướp đường chạy mô tô đón đi. Hai gã này tên là Stan và Mitch, mặc đồ gai góc và trùm mặt nạ kính mít chuyên làm nghề cướp cạn. Bọn này trông khá đần và ham vui nên đã cao hứng cho một cô gái trẻ đi cùng mà không ra tay cướp tiền. Stan và Mitch nói rằng thần tượng của họ là nữ MC đài truyền hình GNN nổi tiếng Sonia Sanchez đang bị một kẻ ám sát theo đuổi. Chúng nghi ngờ rằng đó là một gã lái xe taxi và đang trên đường truy tìm thêm manh mối nhằm cứu Sonia. Vừa nói xong thì có một chiếc taxi vượt qua. Hai gã cướp đường nhanh chóng đuổi theo. Nhưng khi đuổi kịp và Mitch xuống xe vác xà beng đến định nện gã lái taxi đáng ngờ một trận thì một điều bất ngờ xảy ra. Mitch trò chuyện một hồi rồi quay về, bảo gã kia là người tử tế, không phải kẻ đáng ngờ. Stan mắng Mitch khờ để bị lừa. Trong khi Tin đã nhìn thấy thoáng mặt gã kia khi xe vọt qua và đồng tình hắn trông khá đen tối. On the bright side, we're getting closer. We are. We almost got that psycho this time. Standing. Tên kia đã chạy mất và sau một hồi thì Tin cũng được thả xuống ở lối rẽ vào Route 96. Tại đây, Tin phát hiện một thác nước tuyệt đẹp giữa rừng và men theo lối đó cô vào một hang động. Ở cửa hang, cô cũng không quên sơn một dấu hiệu cho thấy mình đã đi qua đây. Sau một đêm ngủ trong hang, Tin tiếp tục theo lối đường rừng lên biên giới để tránh xe cảnh sát tuần tra. Khi đến biên giới thì nơi đây bị kẹt xe do xếp hàng kiểm tra thủ tục, không thể đi theo đường chính. Tin đành tìm đường vượt qua biên giới. Con đường mòn phía bên phải dẫn lên đỉnh núi, có
có thể đi vòng từ đây và trèo xuống ở bên kia biên giới. Vì lối đi này đầy hiểm trở nên không ai thèm canh gác. Lưng chừng núi vẫn còn lại dấu vết của các khối thuốc nổ sót lại từ vụ khủng bố 10 năm trước. Sau khi lần mò gần như kiệt sức thì Tin cũng tìm được nơi để trèo xuống và đào thoát an toàn. Sonia Sanchez lên sóng trong show quen thuộc của mình, thuật lại tin tức về những biến cố xảy ra trong hành trình của Tin và kêu gọi ủng hộ cho Tyrak khi thống kê số cử tri của ông ta đang vượt xa Flores. The preferred candidate. Surprisingly, it does appear Flores has some supporters. Đến đây, cuộc hành trình của Tin số 1 kết thúc. Trò chơi đưa chúng ta quay trở về với nhân vật tiếp theo, Tin số 2. Tin số 2, nữ, thân phận thật của Zoe. Khác với Tin 1, người đã đi bộ phần lớn chặng đường của mình, Tin 2 đã lấy trộm một chiếc xe để bắt đầu hành trình lên biên giới của mình. Dọc đường, cô cho một cậu bé tên Alex đi nhờ xe. Alex chỉ mới 14 tuổi nhưng có đam mê về máy tính. Cậu ta tự viết ra một trò chơi điện tử bắn xe tăng và cùng chơi với Tin 2 để điều chỉnh các tính năng. Sau khi hoàn thành, cậu cho biết sẽ bán game này ra thị trường, lấy tiền nuôi ước mơ tiến xa hơn trong công nghệ với nhiều phát minh mới. Tuy nhiên, khi nhắc đến ba mẹ thì Alex trầm lắng một cách bất thường. Một lúc sau, cậu mới giải thích rằng ba mẹ ruột của cậu đã chết trong vụ khủng bố năm 1986. Do lúc đó cậu còn quá nhỏ và được đưa cho người khác nhận nuôi, nên không có chút kỷ niệm gì về ba mẹ ruột. Alex cũng đưa ra một bức ảnh chụp hai người khá nhòe. Cậu chụp được nó trong đoạn video do GNN phát vào hiện trường ngày định mệnh đó. Họ chỉ xuất hiện đúng 1 giây. Alex đã tìm hiểu về máy tính để trích xuất và tối ưu hình ảnh lên nhằm có một bức ảnh rõ nhất về họ. Cậu cũng quyết tâm sẽ tìm thêm thông tin về ba mẹ ruột của mình. Sau khi thả Alex một đoạn thì xe cũng hết xăng và Tin 2 đành phải bỏ xe đi bộ. Cô đến một buổi tiệc tổ chức ven quốc lộ và gặp Sonia đang chuẩn bị bước vào. Cô ta đang tranh cãi với Adam, tài xế kiêm cận vệ của mình, vì anh ta quá cẩn thận và trở nên chán phèo. Trong lúc tức giận, Sonia mời Tin 2 vào tiệc cùng với mình thay vì Adam. Tin 2 vào theo và cảm thấy Sonia là một cô gái thích mạo hiểm, đôi khi đến liều lĩnh và ghét sự cẩn thận. Tin 2 phát hiện một gã mặt mũi đen tối đáng ngờ lảng vảng gần đó nên cố thuyết phục Sonia rời đi cho an toàn. Tuy nhiên cô ta lại nổi giận vì cho rằng Tin 2 trở nên giống với Adam, với cái tật luôn sợ hãi mọi thứ. Get one for yourself too. You need to chill. Oh honey, I know jujitsu. Trong khi nhờ Tin 2 đi mua nước uống, Sonia cảm thấy cục hứng nên đã quay về xe của mình. Adam cảm ơn Tin 2 đã trông coi Sonia giúp anh và lái xe chở thân chủ rời đi. Tin 2 cũng đến bốt điện thoại gần đó và gọi cho mình một chiếc taxi từ số tiền thắng cược trò chơi trong buổi tiệc. Sau một giấc ngủ vội trên xe, Tin 2 nhận ra người lái có dáng vẻ quen thuộc, rất giống với kẻ đã theo dõi Sonia trong buổi tiệc. Hắn giới thiệu mình tên là Jarrod, là tài xế của hãng Happy Taxi. Trên xe có hình một bé gái cùng một số đồ linh tinh của hắn. Ở ghế hành khách vẫn còn vương vãi khá nhiều đồ của ai đó. Jarrod nói rằng vị khách trước của hắn bỏ quên khá nhiều thứ khi vội rời đi. Điều này khiến Tin 2 cảm thấy đáng ngờ vì không ai bỏ quên gần như mọi thứ trên người mình như vậy. Đúng lúc đó thì phía sau cốp xe có tiếng động lạ, tiếng gõ ngày càng to, nhưng Jarrod cố phủ nhận nó và bật nhạc to lên. Cuối cùng, một người đàn ông tung cửa thông giữa cốp xe với ghế hành khách, thò đầu ra kêu cứu. Jarrod vội dừng xe và bước ra cốp sau, kéo người đàn ông ra rồi tẩn ông ta một trận. Tin 2 quá hoảng sợ nên bỏ xe chạy bộ thoát thân. Cuối ngày, Tin 2 đón được một chiếc xe để đi nhờ. Trên xe có hai vợ chồng chủ xe và Zoe cũng đang được họ cho đi nhờ. Hai vợ chồng chủ xe liên tục cãi nhau vì quan điểm chính trị trái ngược. Người vợ thì theo tư tưởng chống chính phủ, còn chồng thì ủng hộ. Zoe thì quay sang nói nhỏ với Tin 2 trong khi hai vợ chồng chủ xe liên tục cãi nhau.
Cô gái nói rằng cô vẫn muốn tìm đường trốn ra nước ngoài, mặc dù có cuộc sống trong mơ với nhiều người. Cô ở trong một gia đình giàu có, được học trường danh tiếng, nhưng bản thân cảm thấy không vui. Sau đó Zoe nhẹ nhàng tiết lộ rằng mình là con gái của bộ trưởng dầu mỏ trong chính quyền Tyrak. Đúng lúc này, xe của họ bị cảnh sát chặn lại. Khi phát hiện hai người đi nhờ không có giấy tờ, hai vợ chồng chủ xe đề nghị được quyên góp cho lực lượng cảnh sát để được thả đi. Zoe tức giận, liền mắng gã cảnh sát là thứ biến chất ăn hối lộ, và việc đưa tiền cho hắn chỉ làm tệ thêm nạn tham nhũng của đất nước. Gã cảnh sát liền lôi Zoe ra, còng tay lại và bắt đi. Tin Hai cố lao theo cứu nhưng không thành công, đành đứng nhìn bạn bị bắt, và chủ xe cũng bỏ cô lại vì không muốn rắc rối. Sau nửa ngày đi bộ, Tin Hai gặp Fanny bên chiếc xe cảnh sát bị thủng lốp. Bà ta không giỏi về xe nên không biết cách nào để thay. Tin đề nghị giúp vì mình biết cách làm và đã thay lớp xe hoàn chỉnh. Lúc này một cơn mưa ập đến khiến hai người phải vào gốc cây ẩn nấp. Fanny buồn bã tâm sự rằng đứa con nuôi của bà vừa bỏ nhà ra đi. Bà đã tiết lộ một bí mật về bố mẹ ruột của nó, đó là họ từng tham gia Black Brigade. Trước khi chia tay, Fanny nhắn lại rằng hãy quay đầu và về nhà vì bố mẹ Tin Hai đang đợi. Có lẽ bà ta nhận ra Tin Hai cũng giống như những đứa trẻ muốn vượt biên mà bà ta đã bắt lại nên đã nhắc khéo. Tiếp tục vẫy xe đi nhờ, Tin Hai được một xe đầu kéo rước lên và tài xế chính là John. Ông ta cho biết đang chở một thùng hàng gấp nên mặc dù đang buồn ngủ vẫn phải lái xe liên tục. John nhờ Tin Hai pha giúp một cốc cà phê thần dược tỉnh táo theo công thức bí truyền của ông ta. John cũng cho biết ông ta có một người bạn gái tên là Connie nhưng đã mất trong thảm họa năm 1986. John đưa Tin Hai đến ngã ba đường rẽ vào Road 96. Cô gái mang theo lối mòn đến hang động, để lại dấu sơn rồi ngủ qua đêm trước khi băng rừng đến cửa khẩu. Đường mòn bên trái cửa khẩu dẫn đến một khu trại trông giống là của Black Brigade, và ở đó có một cửa khóa bằng thẻ từ. Người ở trại cho rằng cửa này dẫn vào một hệ thống đường hầm cũ dẫn xuyên sang bên kia biên giới. Với số tiền mình tích cóp trong chuyến đi, Tin Hai mua lại một tấm thẻ do một cậu trai nhặt được và tiến vào hầm. Đường hầm thực sự dẫn qua đầu bên kia và Tin Hai thoát khỏi Petria an toàn. Sonia Sanchez tiếp tục đưa tin các sự kiện về những ngày qua và cho biết Tổng thống Tyrak phủ nhận có một đường hầm dẫn qua biên giới. Ông ta cho rằng đó là tin đồn nhảm vô căn cứ. I was told this by no other than our great leader himself. No tunnels like this exist, said Tyrak. Như vậy, hai cô gái đầu tiên đã vượt biên an toàn. Bạn có đếm được bao nhiêu cái tên trùng lặp với câu chuyện của Tin 1 không? Hãy nhớ thật kỹ những người cô bé gặp nha, bởi sớm thôi, câu chuyện sẽ dần được lắp ráp. Tin số 3, Nam, một cuộc cướp tù. Đến với hành trình vượt biên của Tin 3, cậu trốn chạy với một may mắn kỳ lạ khi đầu hành trình đã đi nhờ được xe của Sonia Sanchez, nữ MC truyền hình. Cô ta khoe rằng nhìn ra được cậu là một fan cứng. Sonia nhờ Tin 3 giúp vài việc vặt trên xe như bấm đổi nhạc, sắp xếp các thư của fan và vứt các thư dọa giết mà cô nhận được hàng tuần. Sonia tỏ ra là một người ủng hộ hoàn toàn Tổng thống Tyrak và khinh thường những người chống đối. Cô ta đang có một sự nghiệp đỉnh cao trong thời Tyrak cai trị nên chẳng việc gì phải thay đổi cả. Chiếc xe dần đi qua một đoàn biểu tình và bị họ đập phá. Trong khi Sonia tỏ ra khó chịu thì Tin 3 liên tục bênh vực những người chống đối. Nó khiến Sonia cực kỳ bực tức và cô đã cho tống cổ kẻ đi nhờ xuống ngay sau khi được cảnh sát mở đường đến nơi an toàn. Adam! Drop this loser off. Yes, Sonia. So long, kid. Tin 3 cuốc bộ đến tối và gặp Alex đang đứng ở một tủ điện thoại ven đường. Cậu ta nhờ Tin giúp đỡ sửa trạm tín hiệu để nối lại liên lạc với một người tên Mr. Yu. Alex đã giúp người này và nhóm Black Brigade của ông ta đặt các trạm phát sóng giả khắp nơi nhằm đánh lạc hướng cảnh sát và giấu trạm thật khỏi cuộc truy lùng. Khi đề nghị được nghe về thông tin của ba mẹ như thỏa thuận thì Mr. Yu tìm cách thoái thác rồi cúp máy. Điều này khiến Alex rất buồn. Cậu đi theo Black Brigade chỉ để tìm được thông tin về ba mẹ ruột. Với sự cổ vũ của Tin 3,
Alex gọi về cho mẹ nuôi đang làm ở sở cảnh sát để giúp bà yên tâm và cũng giúp Alex giải tỏa nỗi buồn. Alex hứa với mẹ nuôi là sẽ giữ liên lạc thường xuyên. I'll call again soon. I promise. I love you. Trước khi chia tay, Alex muốn giúp lại Tin-Ba bằng cách hack vào hệ thống taxi để gọi cho anh một cú xe miễn phí. Tin-Ba bước lên chiếc xe của hãng Happy Taxi và vẫn là do Jared cầm lái. Thấy vị khách trẻ đang xem tạp chí khủng long, Jared chủ động bắt chuyện và nói về bộ phim dành cho khủng long. Ông tự nhận mình có vấn đề về kiểm soát cơn giận và khoe mình có một chiếc máy chiếu băng di động với màn hình nhỏ. Ông ta mang nó bên người để có thể xem phim bằng băng video bất cứ ở đâu. Tin-Ba ngủ thiếp trên xe và khi thức dậy thì thấy xe đang dừng. Jared từ bên ngoài nói vào rằng động cơ bị kẹt như thường lệ. Trong khi sửa xe, chấn động làm bung tủ chứa của xe, rơi ra 2 cuốn băng và một trong số đó có nhãn ghi Lola No. 1. Quay cảnh vụ nổ năm 1986, dường như Lola là tên con gái của Jared và cô bé đã chết trong vụ khủng bố năm ấy. Khi trở lại, Jared gặng hỏi về việc Tin-Ba có xem trộm băng riêng của mình không, vì ông ta nghe tiếng la hét phát ra trong xe. Tin-Ba đành thú nhận rằng mình có xem, nhưng là cuộn băng thứ hai, vốn là một phim bạo lực. Jared không nghi ngờ gì và chở cậu trai đến điểm dừng. Tin-Ba tiếp tục hành trình đến một trạm xăng thì thấy Zoe đang bị khóa vào xe cảnh sát ở bên ngoài. Zoe nhờ Tin-Ba giúp đỡ đánh lạc hướng cảnh sát và trộm chìa khóa xe cùng chìa khóa còng giải thoát cho cô. Tin-Ba vào trong trạm xăng mua diêm quẹt và nhặt một thùng dầu cũ đổ xăng vào. Cậu ta mang xăng ra phía sau rồi châm lửa đốt khiến 2 cảnh sát chạy đi kiểm tra. What's going on? I see someone over there. Let's check it out. Lấy được chìa khóa xe trên bàn, Tin-Ba nhanh chóng mở cửa xe lấy chìa khóa còng giải thoát cho Zoe, nhưng không may bị cảnh sát bắt được trước khi bỏ chạy. Cả hai bị đưa vào xe tù chuẩn bị trở về trại giam. Tuy nhiên trên đường đi thì xe bị Black Brigade mai phục. John cùng các đồng đội của mình giải thoát cho Zoe rồi mang đi, còn Tin-Ba được họ thả ra. Dường như họ cố nhắm vào Zoe trong lần giải cứu này. Lang thang trên đường, Tin-Ba lọt vào sào huyệt của 2 gã cướp Stan và Mitch, nhưng không may bị phát hiện. That's not the creep after Sonia, is it? Nope. Kane ain't nothing but a hitchhiker. Tie him up. 2 gã này cho Tin-Ba một cơ hội là giúp chúng tìm ra thời điểm mà Jared, kẻ mà chúng cho là muốn ám sát Sonia, sẽ ra tay. Tin-Ba không hiểu gì về chuyện này nên không đưa ra được mốc thời gian nào hợp lý. 2 tên cướp tức giận lấy sạch tiền của cậu rồi đuổi đi. Tin-Ba lại vẫy xe đi nhờ và lần này được John rước lên chiếc xe đầu kéo của mình. John trò chuyện radio với một phụ nữ lấy mật danh Mama Bear, còn ông ta tự xưng là Papa Bear. John tự nhận mình đã yêu người phụ nữ này tuy chưa bao giờ gặp mặt vì họ chỉ trò chuyện qua bộ đàm radio. Tin-Ba cổ vũ John thổ lộ tình cảm và được Mama Bear đồng ý hẹn gặp. Okay. Name the time and place. Woohoo! Đúng lúc này, một xe cướp đường tấn công xe đầu kéo. Tin-Ba sử dụng súng bắn đinh đẩy lùi bọn cướp, trong khi John cầm lái và cố đưa ra địa chỉ hẹn hò. Cả hai cùng chiến thắng và họ chia tay nhau ở lối vào Road 96. Tin-Ba nghỉ một đêm trong hang rồi đến cửa khẩu. Anh chọn cách đánh liều đi đến văn phòng cửa khẩu và đăng ký đi xuất khẩu lao động. Tuy nhiên do tuổi còn quá trẻ nên phải khai man lý lịch và trả lời sai câu hỏi phỏng vấn. Tin-Ba bị lộ và bị cảnh sát bắt nhốt vào tù. Sonia tổng kết sự kiện và phỏng vấn vị cảnh sát lái xe tù. Cô hướng khán giả vào việc Black Brigade hoạt động ngày càng táo tợn và tấn công cả cảnh sát, và kết luận họ cần một tổng thống mạnh tay như Tyrak. Trải qua một cuộc hành trình vất vả nhưng chỉ vì lựa chọn sai lầm ở phút cuối mà Tin-Ba đã bị bắt. Cuộc hành trình của Tin-Ba tiếp tục gắn với những cái tên quen thuộc như tên tài xế taxi đáng ngờ, tài xế xe tải John, cô MC truyền hình Sonia và cô bé nổi loạn Zoe và cậu nhóc hacker Alex. Tất cả họ đều có đích đến riêng. Có người đã lộ mục tiêu, nhưng có người vẫn mập mờ từ phần 1 đến phần 3. Hãy ghi nhớ tất cả mọi chi tiết nha, vì đó chính là manh mối để chúng ta sâu chuỗi toàn bộ sự việc.
Hẹn gặp lại các bạn vào 18 giờ tối thứ Bảy với cái kết đầy bất ngờ và cay đắng trong Road 96.